Chào bác. Chào chị. Bác tự giới thiệu bác được không ạ? Dạ tôi tên là Nguyễn Xuân Thành. À, Xong rồi hồi mà để mở đầu câu chuyện đó thì là cháu hỏi bác là cái cuộc sống của bác trước 30 tháng 4 75 là như thế nào? thưa chị, trước 30 tháng 4 75 thì tôi đi học. Nhưng mà trước đó nữa cái cuộc sống của tôi là nó hơi khác, là tôi sanh ở trên Miên. Nhưng mà không phải tôi sanh trên Miên là tôi quốc tịch Miên, nhưng mà tôi là người Việt Nam, quốc tịch Việt Nam, tại cha mẹ là người Việt Nam. Cha mẹ di cư qua bên Miên cái thời gian lúc đó là khi mà Nhật nó bắt đầu nó đánh Việt Nam, nó xâm chiếm Việt Nam, cho nên lộn xộn, ông bà già mới mới di cư lên trên Miên làm ăn. Thì trong cái thời gian đó đó, tôi tôi được sinh ra. Tôi sinh ra ở trên Miên, rồi em của tôi cũng được sinh ra nên một đứa nữa. à, thì ông bà già làm cũng là lao động vất vả, cũng cũng nhiều năm, cho nên khi mà tôi được 11 12 tuổi đó, thì lúc đó là gia đình cũng quen rồi, làm ăn cũng khấm khá. Nhưng mà lúc đó là bắt đầu cái tình hình Miên nó không có tốt đối với cái kiều bào Việt Nam mình. Có thể là ông bà già có thể thấy được cái tương lai nó không có được tốt lắm sau này, cho nên ông bà già mới âm thầm lo đi về Sài Gòn nửa đêm khuya. Lúc đó tôi nhỏ lắm, tôi không có biết. Lúc đó tôi chừng 10 tuổi, 10 tuổi. Âm thầm về Âm thầm về Việt Nam. tức là không có bán nhà bán cửa rồi dọn dẹp cũng đồ đạc rồi gửi về, tức có là có bán nhà, nhưng mà bán nhà cho một người quen thôi, rồi để y như vậy. Không có, tôi nhớ là để y như vậy. Rồi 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 ông 4 5 giờ sáng là ông bà già đánh thức tôi dậy rồi, mướn một chiếc xe nào đó có sẵn hết rồi, lên xe rồi đi thôi. Không có cho lối xóm biết, sợ động, cho nên sợ cái gì bác? sợ bị dao động, sợ bà con người ta biết rồi người ta bàn tán, người ta sầm xì, hay là sợ tụi Miên nó biết nó làm khó dễ thôi. Cho nên mới đi về về Việt Nam. Về về Việt Nam thì tôi nhớ cái thời gian Việt Nam lúc đó là dường như là cũng lộn xộn, là chiến tranh giữa mà quân đội Việt Nam Cộng Hòa và Bình Xuyên. Thời đó là thời gian tổng thống Ngô Đình Diệm à, đang nhậm chức, cho nên ông đang có dẹp loạn Bình Xuyên lúc đó. Thì chúng tôi về dưới Sài Gòn thì cuộc sống bắt đầu trở lại từ con số không, cho nên cũng hơi hơi vất vả. À, Bố, rồi rồi đi học. ba mẹ bác làm nghề gì lúc đó? Lúc ông bà già lúc đó thì lúc đó trên Liên thì ông bà già có cái tiệm, có một cái hãng, cái xưởng mộc, có 2 cái xưởng mộc đóng bàn ghế. à, tôi nhớ là lúc đó cũng rất là khá giả, cho nên trong cái lúc khá giả đó thì tụi Miên nó muốn làm khó dễ. Và như vậy thì ông bà già thấy là cuộc sống nó bắt đầu hơi khó khăn, cho nên quyết định đi về Sài Gòn, trở về Sài Gòn, Bán nhà nhưng mà cũng bán cái xưởng lại. bán nhà để xưởng lại hết. Rồi đi về Sài Gòn. Đi về Sài Gòn thì bắt đầu trở lại con số không. Thì cũng mở tiệm buôn bán à, tủ này kia nọ, cũng làm giống như ở trên Nam Vang, nhưng không có khá, không có khá. Rồi cho tới lúc đó thì tôi cũng được 13 12 13 tuổi rồi.
23 tuổi rồi tôi đi học. Ông bà gửi cho đi học thì cũng đi học cho tới khi lớp lớp đệ nhị, đệ nhất, rồi bắt đầu đi lính. Lúc đó là tôi bắt đầu vô quân đội, tức là có cuộc sống khác rồi đó. Bác đi quân đội mấy năm? Tôi vô quân đội năm 67, đầu quân năm 67. Cái thời gian đó là thời gian rất là khó khăn. Nhập ngũ bắt buộc từ 18 tới 45 tuổi theo luật của chính phủ lúc đó, coi như là động viên. Nếu mình không đi thì họ cũng bắt mình đi. Cho nên 18 tuổi tôi xin nhập ngũ tình nguyện. Bác đi lính bộ hay là lính hải hay là? Dạ thưa chị, tôi đi lính bộ binh. Đi lính bộ binh, học ở Quang Trung 3 tháng, học ở trường huấn luyện Quang Trung 3 tháng, rồi sau đó thì học trường sinh ngữ quân đội cũng 3 tháng tại Tổng tham mưu, trường sinh ngữ quân đội trong Tổng tham mưu. Rồi sau 3 tháng đó thì họ biệt phái tôi đi ra trung tâm huấn luyện Vạn Kiếp để làm việc. Tại vì tôi trực thuộc quân đoàn 3. Quân đoàn 3 đóng ở Sài Gòn, đóng ở Biên Hòa, cho nên tôi trực thuộc quân đoàn 3 đó. Rồi quân đoàn 3 đó mới biệt phái tôi đi về trung tâm huấn luyện Vạn Kiếp làm việc cho cố vấn Mỹ ở đó. Thì trong cái thời gian làm việc với cố vấn Mỹ ở đó thì cố vấn Mỹ cũng biệt phái tôi làm việc cho trung tâm huấn luyện lực lượng đặc biệt ở Long Hải. Chắc chị cũng biết Long Hải cũng gần Biên Hòa. Gần Vũng Tàu, trên đường đi Vũng Tàu. Long Hải là một cái vùng biển nó vắng lắm. Trong ở chỗ đó có cái trại lực lượng đặc biệt. Lực lượng làm việc đặc biệt là bác làm cái gì? Bác là lính gì? Lực lượng đặc biệt đó là một lực lượng mà của quân đội mình, nó chuyên môn đi nói đúng ra lực lượng đặc biệt nó có nhiều thành phần, nó có nhiều cơ cấu. Chúng tôi thì lực lượng đặc biệt đó là chỉ thường thôi, chứ không phải giống như là những cái toán mà lực lượng đặc biệt rất là chuyên nghiệp, rồi giống như là lôi hổ chẳng hạn, hay là những người lính lực lượng đặc biệt thuộc về phòng kỹ thuật của Bộ Tổng tham mưu quân lực Việt Nam Cộng hòa. Những cái toán đó là những cái toán chuyên môn huấn luyện rất là đặc biệt để mà nhảy ra Hà Nội. Nhưng mà bác huấn luyện cho cái gì? Chúng tôi thì lượng đặc biệt chỉ là những cái toán chuyên môn là đi cũng giống như vậy, nhưng mà không phải là nguy hiểm giống như vậy, là đi vô những cái xào huyệt mà của Việt Cộng, mà đi vô đó không phải là để đánh tụi nó, mà đi vô đó để mà thám thính, để mà coi cái lực lượng đó nó bao nhiêu người, nó làm cái gì, và nó đông bao nhiêu, rồi mình báo cáo về bộ chỉ huy ở nhà, để rồi bộ chỉ huy ở nhà mới quyết định cho cái toán nào, hay là cho cái đơn vị nào nó đi đánh, chứ mình không có đi đánh. Mình chỉ đánh khi nào mà mình nhảy vô cái vùng của địch mà mình bị bại lộ, lúc đó là mình bắt buộc mình phải đánh, rồi mình chạy, chứ không phải là mình ở đó mà mình đương đầu với nó. Mình đương đầu không có nổi, tại vì mình không có phải là một toán đông 5-7 người, toán như vậy thôi.
Cái toán của bác mà chẳng hạn như là đi thám thính như vậy là bác vô rừng hả? Hay là Vô rừng chị, vô ngay cái mật khu của Việt Cộng, đúng là mật khu chứ. Dạ, đúng là mật khu của tụi nó. Có khi nhiều khi mình đi chưa tới mật khu mình đã gặp rồi, mình đã gặp tụi nó ở ngoài này rồi, cho nên á bể rồi, biết là lộ rồi, cho nên phải rút thôi, không có thể nào mà đánh được. Đánh là mình nhiều khi mình sẽ thiệt hại, tại vì lực lượng của mình quá nhỏ, có 5-7 người, mình không thể nào mình đương đầu được, cho nên mình báo cáo về mình rút. Lúc đó trực thăng nó tới, nó bốc mình đi về. còn nếu mà không có lộ thì là bác vô đó thì là bác ở đó trong rừng mà ở mà kiểu mà quan sát Để cái quan sát. cái hoạt động của họ, bác làm cái đó mấy ngày, ở đó mấy ngày? Thường thường là đi có 1 tuần à, thường thường là đi 5 ngày 3 ngày rồi đi trở về. Không có, tại vì mình đem theo đồ ăn lương thực của mình tối đa là 4 ngày 5 ngày, có khi 3 ngày tùy theo. Cho mình không có tiếp tế, mình chỉ đi như vậy, đúng cái ngày đó, đúng cái giờ đó, mình có cái hẹn với lại trực thăng là nó sẽ biết mình tới điểm nào, mình báo cho nó biết, mình rút. Chứ mình không có ở lâu được, mình ở lâu mình không có lương thực, không có tiếp tế, cho nên mình không ở được, phải rút về. Mà mình đứng một chỗ mình quan sát hay là mình kiểu mà mình cũng phải đi rạo rạo đi xung quanh cái Và mình phải coi mình cũng có khi mình nằm, có khi mình nằm cả ngày để mình coi cái hoạt động của tụi nó như thế nào, nó đi ra đi vô bao nhiêu người, nó nó bao lớn, cái đơn vị của nó bao lớn, nó có những cái gì rồi mình báo cáo về, vậy thôi. mà trong rừng như vậy là bác có đứng gần họ không, có gần họ không? Dạ không chị, mình ở gần đó thì mình lộ rồi. Dạ. Dạ, không ở gần đâu, Tức không là ở gần. gần nhất là bao là như thế nào? Mình có thể mình thấy được, mình có thể thấy được họ hoạt động, mình có thể thấy được, mình có thể biết được họ di chuyển như thế nào, cái đoàn quân của họ là sao, vậy thôi. Đó là cái đời sống đi lính của bác. Dạ, cái đó là cái đời sống đi lính lúc tôi ra trường, tôi biệt phái cho trung tâm huấn luyện dài kiếp và biệt phái cho đơn vị nó gọi là USAID của cố vấn Mỹ, nó biệt phái tôi đi xuống với trung tâm huấn luyện lực lượng đặc biệt ở Long Hải. Rồi sau đó tôi mới đi về, không phải đi về mà biệt phái vô trong chiến đoàn Úc Đại Lợi. Chiến đoàn Úc Đại Lợi nó cũng ở ngay Bà Rịa, mà nó nằm không có, nó nằm cách thị xã Bà Rịa khoảng 5-7 cây số, cho nên cái vùng đó nó gọi là núi đất. Quân đội Úc, chiến đoàn Úc Đại Lợi nó đóng ở trong đó, thành ra tôi được biệt phái vô trong đó với tư cách là thông dịch viên cho cái đại đội. Ở trong đó thì có một số người Việt Nam, quân đội Việt Nam mà làm thông dịch viên mà cho quân đội Úc. Tại đây một tiểu đoàn nó có 4 đại đội, mà 4 đại đội đó đều phải có 4 người lính Việt Nam Cộng Hòa mà thông dịch viên đi theo, đi ra trận đi theo nó, để coi thí dụ như bắt được tù binh thì mình khai thác tại chỗ, hay là có những cái việc cần mà để liên lạc với đồng bào, hay là về cái việc gì đó thì có mình thì giao tiếp với họ để họ biết. Còn bộ chỉ huy tiểu đoàn họ có riêng của họ, một người thông dịch viên nữa,
thành ra cái chiến đồn Úc Đại Lợi nó cũng có được khoảng mười mấy người mà lính Việt Nam Cộng Hòa mình làm ở trong đó. Đại khái Trong đó có tôi. đại khái là lúc đó là bác trại của bác là ở Bà Rịa. Dạ. Bác đi ra chiến trường nhiều không? Thưa chị thì quân đội Úc á, nó chuyên môn nó đánh giặc á, không phải giống như là quân đội Hoa Kỳ hay là quân đội Việt Nam Cộng Hòa mình đánh trận chiến. Nó chuyên môn nó đi về du kích. Nó chỉ đánh trận chiến khi mà chuyện không thể nào mà tránh được, giống như là cái trận Long Tân năm 1970. Sorry chị, 1967. Lúc đó là tôi mới có vừa ra trường thôi, thành ra không có biết cái trận đó, nhưng mà không có tham dự cái trận đó. Thành thử bác đi du kích nhiều hơn ạ? Đi du kích, sau đó thì đi du kích mỗi một lần đó là đi theo tụi nó, là đi hành quân, đó là đi chuyên môn đi vô rừng, mà không có phải đi trên đường mòn. Trong rừng? Đi trong rừng, mà đi phá rừng, đi cắt rừng đi. Vừa đi vừa chặt cây? Vừa đi vừa chặt cây, chứ còn không có đi trên mấy con đường mòn. Tránh hết, mà đi cũng không được nói chuyện. Đi một đoàn quân gì mà không có được nói chuyện, không có được ồn ào, ngay cả đạp cây gãy của nó cũng tránh nữa, không được nữa, rất là yên lặng. Cho nên nhiều khi cũng ảnh hưởng đến tinh thần của mình chứ. Tại vì tối ngày chị không có nghe tiếng người ta nói chuyện, chị chỉ nghe tiếng chim rừng nó kêu, rồi chứ vượn nó hú, rồi vậy thôi. Chỉ khi nào mà cái giờ cơm hay là giờ trưa hay là giờ tối đóng quân được ở tại chỗ thì nói chuyện được chút đỉnh, nói nhỏ nhỏ được, ok. Là tuyệt đối là không có nói chuyện ca hát hay là đem radio theo mà nghe ồn ào giống như là quân đội Mỹ mà nó đi hành quân đâu, không có đâu, không. Mỗi lần mà bác đi như vậy là bác vô rừng là ở đó mấy tháng? Có khi tùy. Nếu mà đụng trận á, nếu mà vô thì đụng trận thì một tuần, có thể 2 tuần rút rồi đi về cho dưỡng quân. Có khi nếu không có thì cái chương trình đó, cái lịch trình nó đi là thường là 4 tuần lễ, 1 tháng mới đi về. Trong tháng đó nhiều khi mình không có gặp người dân nào hết á, rồi đi về. Thì đi khi mà về căn cứ á, nó cho lính của nó cũng như mình cũng ảnh hưởng lây là được nghỉ 10 ngày phép. Tụi nó đi chơi R&R, nó gọi là R&R ở ngoài Vũng Tàu, hay là đi Hawaii nó chơi chẳng hạn, có tùy. Còn mình thì được phép là mình đi về Sài Gòn thăm gia đình. Sau 10 ngày thì mình trở lên lại, tiếp tục vô rừng tiếp, cứ thế mà. Mà đi du kích như vậy đó là không, cái mục đích là không có phải là để mà đánh nhau với nó trong mấy cái trận lớn, mà để mà tránh, để làm gì hả bác? Không phải là không đánh nhau cái trận lớn, tại vì á, cái vùng Phước Tuy Vũng Tàu á, là cái vùng đó là cái vùng mà tụi Úc nó chịu trách nhiệm lo về vấn đề an ninh. Phước Tuy gồm có Xuân Mộc, mấy cái thành phố lân cận đó, lớn lắm, ngay cả Quân Đoàn 3 nữa, thì tụi Úc nó có trách nhiệm giữ trật tự an ninh cho cái khu đó, cái vùng đó. Cho nên Việt Cộng nó biết, nó tránh đụng độ với tụi Úc, nó biết cái khả năng của tụi Úc là chuyên môn đánh du kích, cho nên nó ngại lắm, nó không có muốn đụng. Thành ra tụi này đi là ít khi nào đụng những cái trận lớn, chỉ là đi gặp những cái trận lẻ tẻ thôi.
đó, du kích là cái nọ vậy thôi, chứ còn mấy cái trận lớn như là Long Tân năm 67 tôi kể với chị đó là dường như trận đó là trận duy nhất mà tụi Úc nó đụng. Coi như là cái du kích của bác là là để mà chặn cái đường du kích Dạ, của Việt của Việt Cộng Cộng, vô. dạ. Em thấy bác cũng mấy cái cuộc chiến, tức là bác cũng đánh nhau, mà đánh nhau nhỏ nhỏ, đánh nhau mà ờ, mấy cái battle nhỏ nhỏ thôi, Dạ, mấy cái không có mấy những cái cái trận nhỏ nhỏ. trận lớn. Dạ. Rồi cháu xin phép bác kể tiếp tục cho tới cái khoảng gần năm 75 thì lúc đó bác ở đâu? Ồ, tôi đi tôi phục vụ trong quân đội Úc á, cho đến năm tôi nhớ dường như là năm 69 70 gì đó. Không, 70 70 71. 70 71 là quân đội đồng minh nó bắt đầu nó rút đi. Nó có cái lệnh là rút, giao cuộc chiến này cho Việt Nam, nó gọi là Vietnamese chiến tranh hóa Việt Nam. Đó. Nó nói là chiến tranh hóa Việt Nam, nó dùng cái danh từ đó thì tôi cũng không có thích, tôi không có happy lắm. Tại sao gọi là chiến tranh hóa mà Việt Nam? Cuộc chiến là cuộc chiến của mình mà. Mình đánh mình giành tự do cho, mình đánh đuổi Việt Cộng nó xâm chiếm miền Nam mà. Chiến của mình mà, đâu phải là chiến của một nước nào đâu, của Mỹ hay là của nước nào đâu, mà bây giờ nó giao lại cho mình, thấy không? Hồi xưa tính bây giờ là mình đánh giặc, chứ đâu phải là mình đi nhờ nó đánh cho mình đâu. Đó, nó giúp mình là nó giúp nhân lực sau này thì nó giúp, nhưng mà tiền bạc mình chỉ cần súng đạn thôi. Thì theo tôi biết thì ông tổng thống Ngô Đình Diệm không có muốn quân đội đồng minh vô. Tôi chỉ cần mấy anh viện trợ cho tôi súng đạn, tiền bạc để chúng tôi đánh giặc. Nếu mấy anh vô thì cái cuộc chiến của chúng tôi không còn ý nghĩa nữa. Đó, cho nên chính vì vậy mà tổng thống Ngô Đình Diệm bị tụi nó gạt đi. Thì đến năm 70 thì quân đội đồng minh nó rút, trong đó có chiến đoàn Úc Đại Lợi nó cũng rút đi. Thì quân đội quân đội Việt Nam Cộng Hòa mà biệt phái như vậy thì phải làm cái gì bây giờ? Không có đơn vị, cho nên chúng tôi được đưa về mấy cái đơn vị khác trong quân đội Việt Nam Cộng Hòa, giống như là không quân, hải quân, trường tinh, dân vận, tất cả những đơn vị khác trong quân đội chia ra đi hết. Riêng tôi thì tôi xin được biệt phái vô hải quân. Lúc đó thì tôi đi về hải quân. Tôi vô hải quân, chức vụ của mình, cấp bậc của mình vẫn giữ như cũ, nhưng mà ở trong một cái đơn vị khác. Tôi thuộc đơn vị hải quân. Hải quân, khi mà về hải quân họ cho tôi đi học một cái ngành gọi là quản kho, coi về vấn đề tiếp tế, tiếp liệu của hải quân vậy thôi. Tôi đi học đó rồi sau 3 tháng học thì họ biệt phái tôi về làm tại trung tâm tiếp liệu hải quân, tức là hải quân công xưởng bây giờ, nằm ở Cường Để á, nằm ở Cường Để, thì cũng kế bên bộ tư lệnh hải quân ở bến Bạch Đằng. Thì từ năm tôi nhớ là tôi ở trong hải quân
được 3 năm, tức là đến 30 tháng 4 là được 3 năm mấy rồi. Tức là bác làm trong cái quân đội mà tiếp tế là bác ở trên đất liền hay là bác ra ngoài ngoài biển? Trong đất liền chị. Ừ. Lúc đó thì cũng vẫn còn cố vấn Mỹ, nhưng mà ít lắm, cho nên họ biệt phái tụi tôi vô một cái toán cũng đặc biệt là đi kiểm kê, mới gọi là đi kiểm kê, đi theo một toán đi vậy đó, thì được năm ba người, ba bốn người đi theo, đi ra ngoài các căn cứ của hải quân, tức là đi kiểm kê những đề tiếp liệu, nếu có thiếu thì mình báo cáo, mình xin thêm. Lúc đó thì cũng còn cố vấn Mỹ, nó coi mà rất là ít đó. Vấn đề tiếp tế mà xin quân đội Hoa Kỳ nó cho đó, coi như là nó giới hạn tối đa, không còn nữa, nó không có được như lúc trước nữa. Thành ra tôi việc phái làm như vậy cho quân đội, cho binh chủng hải quân được 3 năm mấy, cho đến 30 tháng 4. Cho đến 30 tháng 4 thì Tức là bác ở đâu? lúc đó là tôi vẫn ở trong hải quân. Thì đêm đó cái đêm tôi trực, cái phiên tôi phải trực, thành ra tôi không có phải là được nghỉ giống như mỗi lần. Nếu mình nghỉ thì mình được ở nhà với gia đình, còn mình trực mình phải vô trong trại mình trực, thì cũng có thể là đó một cái phần số may của mình đó. Thì đêm 29 chứ, tôi biết lúc đó thì nó cũng lộn xộn rồi, trước đó 1-2 ngày nó cũng đã lộn xộn rồi, thì càng ngày nó càng lộn xộn thêm, cái tình hình nó càng tối tăm hơn, cho đến 29 tháng 4, tối 29 tháng 4 là cái tối tôi phải đi vô trại tôi trực. Thì khi tôi vô trại đó thì lúc đó cái thời gian đó là 5-6 giờ chiều, lúc đó là lộn xộn nhiều. Tôi thấy trên đường bà con người ta tấp nập, người ta chạy, cũng như là người ta đi tránh một cái gì đó. Thì tôi thấy thì tôi cũng có thể biết rằng nó không có hay nữa, tình hình nó không có hay nữa. Thì tôi mới nói với gia đình, tôi mới nói với ba tôi, nếu tối nay mà tàu nó có đi, con sẽ đi luôn, con không có về. Thì ba tôi mới ông cũng biết nhưng mà cũng buồn, thật ra không biết, mình có biết mình đi đâu, thật ra không biết đi đâu, không một người nào biết đi đâu. Mình chỉ biết là mình đi. Mà đúng, khi mà tôi đi ra đi vô trực thì tôi thấy tình hình nó rất là tệ rồi. Bà con, tôi thấy cái cổng trại, tại sao mấy anh quân cảnh lại cho bà con người ta đi vô, mỗi lần đâu có được đi vô, cái người dân thường đâu có được đi vô, mà tôi thấy họ đi vô lác đác, cũng không phải đông nhưng mà họ cứ đi vô lác đác vậy đó. Rồi tôi đi vô tôi cũng trực, tôi cũng nhận súng tôi trực, mà khi mà tới 7-8 giờ đêm thì tôi thấy người ta càng vô càng nhiều. Lúc đó thì tôi nghe được tin tức là mình không còn quân đội nữa, quân đội giải tán. Lúc đó tôi cũng chẳng biết phải làm cái gì, tôi cũng đi theo người ta, đi theo mấy người trong đơn vị của tôi là đi trả súng lại, trả súng. Lúc đó không có cái gì mà nó
gấp rút hay là vội vã đó, rất là bình thường. Không có phải gì mà panic, không có đâu, rất là bình thường. Mà tôi thấy đồng bào người ta bắt đầu người ta đi vô, người ta đi lên tàu. Tàu tôi nói với chị là tàu hải quân, là cái tàu lớn đó, cái tàu gọi là cargo ship, mình gọi là dương vận hạm, cái loại đi biển mà nó chở đồ rất là nhiều. Mấy người bà con ngày xưa người ta đi di cư là đi chiếc tàu há mồm, tôi gọi là há mồm đó, là chiếc tàu đó đó. Tôi thấy bà con người ta đi lên đó, rồi tôi nghĩ trong đầu tôi phải chạy về tôi gọi gia đình. Có thể được chứ, lúc đó ở ngoài cũng yên, nhưng mà trên đường đi từ ở nhà tôi đi vô trại, tôi thấy lính nhảy dù nó gác mấy gốc cây đó, nó đứng nó sẵn đó rồi, thì tình hình nó không có tốt. Thành ra tôi cũng nghĩ rằng tôi chạy về, lúc đó 7-8 giờ đêm rồi, tôi chạy về tôi gọi ở nhà thì cũng có thể được. Nhưng mà tôi thấy tôi cũng lo là nếu mà tôi gọi ở nhà đi á, tôi còn cái thằng em nữa đó, nó đang ở trong trại thú quân lục chiến, mà lúc đó là biết rằng nó đang trên đường đi về nhà. Mà nếu mà tôi nghĩ là nếu tôi đi về tôi kêu ở nhà đi, rồi nó về nó thấy không thấy ai hết, lúc đó nó phải như thế nào, nó phải ra sao. Nó còn nhỏ mà, nó mới có 17-18 tuổi à, nó đã đi lính rồi, 18 tuổi. Ở trên đường về từ đâu? Đường từ trại thú quân lục chiến ở trên, tôi không nhớ đâu, giữa bên Hoài đâu đi về, nhưng mà nó chưa có tới nhà đâu, không biết nó tới đâu rồi, tôi chẳng biết nó chết sống nữa. Thành ra tôi quyết định thôi, tôi đi, tôi không về kêu. Tôi không biết rằng tôi kêu ở nhà đi rồi đi với tôi rồi chết chùm cả đám hết, cho nên tôi không biết tôi sẽ đi đâu, cho nên tôi không quyết định. Nếu tôi biết là đi Mỹ, hay tôi biết đi Phi Luật Tân, hay đi Guam, tôi về nhà tôi lôi hết đi. Nhưng mà tôi không biết là mình đi đâu, với giữa biển đụng trận mình chết rồi sao, chết hết à. Thôi thà để mình tôi chết, là tôi quyết định tôi đi. Thì trên tàu lúc đó đông lắm, tôi nghĩ rằng chắc cũng mấy ngàn người, rất là đông. Thì ở trên tàu cho tới khuya 12 giờ đêm thì có cái lệnh nhổ neo là lúc đó tôi đi bắt đầu ra hướng ra Vũng Tàu. Lúc đó là cái cảnh ở trên cái cảng đặt lúc nơi nó có hỗn loạn không? Đúng vậy, lúc đó là trên cảng Bạch Đằng. Một số tàu khác cũng bắt đầu ra đi nhổ neo đi hết. Họ bắt đầu họ đi hết, không ở lại. Nhưng mà trong khi đi ra trên đường đi ra Vũng Tàu, đi ngang Nhà Bè, thì được lệnh bà con phải nằm xuống hết, không có được đứng lên hay là gì hết, phải nằm xuống sát lòng tàu để cho Việt Cộng nếu nó có bắn á, nó không có ai bị thương hay chết. Bởi vì tôi biết là trước tụi tôi đó có chiếc tàu dân sự, mà chiếc tàu đó là trên tàu đó có nhà văn Chu Tử bị bắn. Sau này biết là ông chết, chiếc tàu đó sau này ông Chu Tử chết, cho nên bà con ngồi xuống hết im ru. Lúc đó cũng sợ chứ, rồi cũng bình yên đi ra khỏi cái khu vực nguy hiểm, tiến ra tới Vũng Tàu là cũng gần sáng rồi, đi thẳng ra ngoài khơi luôn, chưa một người nào biết đi đâu, chỉ đi biết rằng ok, được lệnh tập trung ở ngoài Côn Đảo. Thì
Thì tụi tôi trưa, đến trưa là tụi tôi tới Côn Đảo rồi, tập trung ngoài biển. Một số tàu hải quân cũng khá đông, lúc đi đường thì cũng gặp nhiều chiếc tàu như nhỏ nhỏ, nhiều chiếc ghe nhỏ nhỏ, họ đi theo mà thấy rất là tội nghiệp, nhỏ xíu như là con kiến nó nằm ở trong một cái thau nước á, nhưng mà trời cũng thương, mặt biển im như là mặt hồ. Thành ra tôi cũng lấy làm lại. Cái tháng tư, cái tháng đó cũng ngộ là biển nó phải sóng lăn tăn chứ, nhưng mà thưa chị, rất là yên lặng, như tờ giấy vậy. Cho đến Côn Đảo thì đi như vậy, trên đường đi ra Côn Đảo thì thấy nhiều cảnh cũng đau lòng đó. Nhiều chiếc trực thăng nó bay theo tàu tôi, nó bay theo tàu tôi rồi mà tôi chính cũng thấy tận mắt theo. Thì mấy người pilot á, họ nhảy xuống, họ bay thấp với mặt biển á, họ nhảy xuống đó. Họ làm gì? Rồi một người pilot nữa, tới hai người lái trực thăng. Cái người dường như là pilot phụ họ nhảy trước nhá. Rồi sau đó cái người pilot chính á, mới nhảy theo, bỏ với trực thăng đi. Lúc đó trực thăng nó đâm xuống biển rồi đó. Thành ra trên tàu là tôi thấy là tôi thấy mấy người kia cũng quăng mấy cái phao á, nhưng mà sao quá, dường như cứu được có một người, còn một người kia tôi không thấy. Rồi có thể là họ mất. Cũng có nhiều như vậy lắm chứ không phải không, nhiều trường hợp như vậy đó, nhiều trường hợp rất là đau lòng. Mấy cái tàu nhỏ thì nó cũng đi theo mình, nó đi theo vậy thôi, chứ đâu làm sao mà lên tàu được. Tại sao hả? Nó chật quá rồi. Con người ta, tôi hỏi chị, không có chỗ nằm, đứng không, bà con người ta đứng lên ngồi như là cá hộp vậy đó, làm sao mà lên. Thấy chứ, họ đi theo được, vẫn là cũng may là không phải là nguy hiểm, cho nên họ đi được. Nhưng mà họ đi theo tới đâu? Họ đi theo, tôi không nhớ rõ họ đi theo tới đâu. Tôi không nhớ rõ họ đi theo tới đâu. Có thể họ đi theo tới không chừng, Philippines. Khi mà tụi tôi vô tới Philippines á, tới hải phận của Philippines nó không cho vô. Nó bắt tụi tôi đó phải hạ cờ Việt Nam Cộng Hòa xuống. Tôi không biết là nó bắt hay là cách chỉ huy ra lệnh mình không biết, người lái tàu, thuyền trưởng không biết. Cho nên có thể là nó bắt. Tại vì những chiếc tàu khác á, sau này tôi nghe đó là mấy anh bạn đó đi những chiếc tàu khác á, đều nói y giống như là tôi đã thấy trên chiếc tàu của tôi. Là khi mà vô hải phận của Philippines, là Philippines lúc đó nó cũng sợ Việt Cộng, nó sợ cái ảnh hưởng ngoại giao của nó, cho nên nó bắt mình. Có thể là nó nói nó bắt đi là mình phải hạ cờ Việt Nam Cộng Hòa mình xuống, tại mình mất nước rồi. Kéo cờ Mỹ lên, tháo hết những súng đạn liệt dược thì có ai có súng đạn tháo giật xuống biển hết, nó mới cho vô. Thì trên tàu chúng tôi thì cái mà cảm động nhất á, là chào quốc kỳ Việt Nam Cộng Hòa lần cuối cùng. Nó biết là mình mất nước, biết thật sự là mình không bao giờ mình thấy được cái cờ vàng ba sọc đỏ nó bay như thế nữa. Cho nên bà con đứng hạ cờ chào quốc kỳ để hạ cờ xuống đó, rất là cảm động lắm, ai cũng khóc hết đó. Cho nên lúc đó sau khi hạ cờ Việt Nam Cộng Hòa xuống, kéo cờ Mỹ lên,
lúc đó mới cho vô. Khi mà nó cho vô tàu của tụi tôi vô đó, là dường như là người Mỹ đã sắp đặt hết rồi. Họ không cho tụi tôi lên bờ mà đi vòng vòng đâu. Xuống tàu hải quân, đi qua một chiếc tàu buôn khác, chiếc thương thuyền, nó mướn sẵn hay sao đó không biết, lớn lắm, chiếc tàu khổng lồ. Cho nên bao nhiêu người trên tàu tôi đi qua chiếc tàu đó hết. Rồi chiếc tàu dân sự đó nó mới đưa tụi tôi đi Guam liền, chứ không có trễ lại giờ nào hết á. Xuống tàu bên này đi qua tàu bên kia đi liền. Thì mấy chuyến tàu tụi tôi đi, có tàu thì được lệnh trực thẳng đi thẳng qua bên Guam, có tàu thì được lệnh đi qua bên đảo Quét. Thì tôi thì được đi qua bên Guam, đi 3-4 ngày sau đó tới Guam. Lên tới Guam thì đi vô mấy cái trại, mấy cái lều mà thủy quân lục chiến Mỹ họ đã dựng sẵn rồi, cả ngàn cái luôn, lớn lắm, đông lắm. Chúng tôi ở đó làm thủ tục, rồi ở trên đó khoảng được dường như là một tháng để chuẩn bị đi Mỹ. Trong cái cuộc sống mà ở trên đảo Guam lúc đó thì tương đối rất là thoải mái. Quân đội Hoa Kỳ lúc đó nó lo cho mình mà đâu có phải dân sự, cho nên họ lo rất là chu đáo, tận tình, không có thiếu thốn hay là cái điều gì hết á, không có phải cái gì phải làm phiền muộn hết á. Rất là tốt, rất tốt. Xong rồi bác đi đâu từ đó? Sau khi ở đó được khoảng 1 tháng thì có cái tới phiên mình, gần 1 tháng như vậy tôi nghĩ khoảng đó, tới phiên mình đi Mỹ. Lúc đó ai cũng thích, khoái quá. Rời khỏi cái căn cứ nóng nảy này, nóng lắm, cho nên ai cũng thích. Mới đi lên cái chuyến bay C-141 phản lực của quân đội. Đi lên đó thì không có ghế ngồi, cứ ngồi sắp lớp giống như cá mòi vậy đó. Nó từ đó nó bay thẳng qua bên Cali, bay thẳng qua bên Cali, rồi nó đưa tụi tôi xuống Camp Pendleton. Cái trại đó là cái trại thủy quân lục chiến Mỹ mà sau này tôi biết nó nằm ở San Diego. Mà từ đó tới bây giờ tôi không có cơ hội để trở lại đó nữa. Tôi cũng muốn được trở lại đó coi cái trại này, vậy tôi nghĩ chắc bây giờ đó cũng là thay đổi rồi. Vậy chúng tôi ở trong trại đó được trại Camp Pendleton đó, lúc đó được 1 tháng 2 tháng gì đó ở trong đó. Thì mình cũng hơi boring, là tại vì ăn no ở không mà chán, cho nên tôi mới tình nguyện tôi xin đi làm cho cái tụi USCC. USCC là một cơ quan của thiện nguyện Công giáo Hoa Kỳ, nó cũng coi lo vấn đề, thì mình làm cũng như là giúp họ lo vấn đề giấy tờ. Cái người này bảo trợ, người kia bảo trợ, cái người này phải đi, người kia đi theo bảo trợ, người này, người kia, người nọ đi theo bảo trợ kia, cho nó vậy thôi. Cho đến một ngày tôi xin đi. Cái nhà thờ Công giáo ở Mỹ họ mang người tới bảo lãnh hả? Dạ không chị, cái đó là cái cơ quan của Công giáo Thiện nguyện Hoa Kỳ.
dường như bây giờ cũng vẫn còn á, USCC, United States Catholic gì đó, Họ bảo lãnh. họ không bảo lãnh mà họ giúp để mà tìm bảo trợ, người bảo trợ cho mình đó. Họ giúp tìm người bảo trợ cho mình, cho mấy người tị nạn. Thành ra họ có nhiều người, rất nhiều người bảo trợ lắm, rất nhiều người Mỹ vô bảo trợ những người Việt Nam đi ra. Thì cũng có nghe, tôi cũng được biết nghe nói là những người Việt Nam đi ra bảo trợ rồi nhiều khi họ cũng may thì họ gặp người tốt, mà không may thì họ gặp những người không có tốt, cho nên họ đối đãi không được như ý họ muốn, họ cũng trốn đó. Nên tôi biết vậy. Thì, trong cái thời gian đó thì tôi với anh bạn nữa, anh cũng ở đây nhưng mà anh mất rồi, thì định xin đi qua Úc Đại Lợi, tại vì tôi làm việc cho tụi Úc cho nó quen rồi. Nhưng mà không có may cho mình đó là cái thời gian mình lên mình xin, cái ngày mà lên mình xin đó là cái thời gian đó là tòa lãnh sự Úc đó chưa có mở cửa, nó chưa có open cái văn phòng của nó, cho nên tôi thấy dòng một Canada nó ở kế bên. Tôi với anh bạn mới qua xin vô chơi thôi, đó, muốn hỏi chơi đi xin Canada. Thì vô tôi gặp thì mấy người làm trong văn phòng lãnh sự đó họ rất là nice, tốt lắm. Họ gặp mình nói họ tôi muốn đi Canada, họ cười. Tại đa số mấy người Việt Nam đi Mỹ á, đa số mấy người Việt Nam đều xin định cư ở Mỹ, xin định cư ở Úc hay là ở Pháp thì kia nọ, nhưng mà hầu hết là xin định cư ở Mỹ, nhất là ở Cali. Mà chỉ biết ở Cali thôi đó, hồi đó chỉ biết có California thôi, không biết đâu hết. Gặp tụi tôi vô, mấy người trong tòa lãnh sự đó họ rất là happy. Tôi không biết tại sao họ happy, họ thích lắm, họ mừng. Tại sao mà bác không muốn đi Mỹ? Họ mới hỏi với tôi tại sao anh xin đi Canada, tại sao quý vị muốn đi Canada mà không muốn ở Mỹ đó. Mà thành ra chúng tôi nói tôi không có thích ở Mỹ, không thích, tôi không có thích. Nó chỉ biết mà mình nói rằng không có thích là nó hiểu rồi, có thể là họ hiểu, có thể là họ hiểu, có thể là họ hiểu là ý của mình muốn nói cái gì, cho nên họ nhìn với nhau, họ cười rất là thoải mái. Thành thử bây giờ chú xin phép đi tới Canada, định cư ở Canada thì là ai làm cái quyết định là bác ở đâu, bác định cư ở thành phố nào? Khi mà tôi xin đi nói với nhân viên của tòa lãnh sự Canada ở trong trại tị nạn Camp Pendleton thì họ rất là happy. Họ nói tại sao anh muốn đi Canada, tại sao anh không ở Mỹ, tốt quá. Tôi nói tôi không thích ở Mỹ vậy thôi. Rồi nếu mấy anh muốn đi Canada, ok, ngày mai đi. Rất là ngạc nhiên, ngày mai đi, cho vé máy bay rồi tôi liền. Mà đúng, qua ngày hôm sau là ra phi trường đi qua Canada. Nhưng mà trước khi đi họ nói anh muốn đi đâu, anh qua Canada anh muốn đi đâu. Tôi nói tôi đi Montreal, tôi thích Montreal. Tại vì hồi đó mình ở Việt Nam thì mình học cái sinh ngữ chính, sinh ngữ phụ của mình là tiếng Pháp chứ không phải tiếng Anh, cho nên mình biết tiếng Pháp khá hơn tiếng Anh, cho nên mình muốn đi đến Montreal, có thể là nó giúp ích nhiều hơn đó,
nó giúp ích nhiều hơn. Thành ra tôi đi tôi nói tôi đi Montreal, tại vì khi còn ở trong trại tị nạn đó, trước khi tôi đi quyết định đi Canada đó, tôi lên cái library, tôi với anh bạn mới lật ra coi Canada nó như thế nào. Mình ở xưa giờ mình chỉ biết là Ottawa, mình học địa lý mà mình chỉ biết là thành phố của Canada, cái thủ đô của nó là Ottawa, biết Toronto vậy thôi, ngoài ra những chỗ khác không biết, cho nên mới lên library research coi Canada nó như thế nào, Montreal nó làm sao này kia nọ, chỉ biết vậy thôi chứ mình đâu có coi mấy cái tỉnh nhỏ nhỏ như ở đây mình biết đâu. Lên xin thôi, xin đi Montreal, nó nói mấy anh đi Montreal, mấy anh hơi khó kiếm việc làm, tại vì thành phố nó lớn, nó cũ, nó không phải nó mới, nó lớn, nó đông dân, công việc làm nó không có được nhiều lắm đâu. Thì tôi đề nghị mấy anh đi qua miền Tây Canada, ở đó có thành phố Calgary, thành phố mới, cần nhiều người làm, cần có thể có việc làm rất là dễ, thành phố đẹp. Lúc đó mình chỉ muốn rời khỏi trại thôi, mình đi qua Canada được thì tốt rồi. Nó nói khi mấy anh muốn khi mấy anh qua Calgary được, sau này mấy anh muốn đi đâu mấy anh đi. Mình thấy nghe có lý, ok, được. Chúng tôi đi Calgary, qua ngày hôm sau là tôi đi đó. Bay thẳng tới Calgary hả bác? Hay là bay thẳng tới... Tôi bay từ Cali, đáp xuống Vancouver, dường như làm giấy tờ ở Vancouver nhập cảnh đó, rồi tôi mới từ Vancouver bay về Calgary. Cảm tưởng của bác đầu tiên của bác về Calgary là như thế nào? Thấy nó nói đúng, thấy họ nói đúng, thành phố nó nhỏ, nó đẹp, nó yên bình, mà lúc đó thì trên người của mình đâu có cái gì đâu, đi phi cơ mà tụi tôi đứa nào cũng mang đôi dép lẹp xẹp không phải như những người khác mà đi cùng chuyến bay, những người Canadian, những người quốc tịch khác, họ đi họ mặc tươm tất, tụi tôi trên người chỉ có một cái bộ đồ là không có được sạch sẽ nữa chứ đừng có nói, đi đôi dép lẹp xẹp, đứa nào cũng vậy mà không có ai nói gì đâu. Tụi tôi xuống thành phố thì được chính phủ ra đón tiếp. Có người đón tiếp? Tại vì chính phủ bảo trợ mà, thành ra chính phủ đón tiếp tụi tôi rồi. Bác có nhớ tên ai không? Tôi có nhớ tên một người, ông Friesen. Ông Friesen dường như là ông là già, ông mất rồi. Còn một bà nữa, là bà đó dường như là bà tên là Galan hay sao đó, bà cũng mất rồi. Hồi xưa đó là Manpower, nó gọi là cái chỗ trung tâm đó là Manpower, mấy người đó lo cho tụi tôi, đưa tụi tôi có nhóm thì đưa về khách sạn, hầu hết là đưa về khách sạn hết trơn á, tụi tôi đưa về khách sạn ở hết. Ở đâu? Khách sạn nào? Khách sạn bây giờ cái khách sạn tôi thì ở khách sạn tên là Impress Hotel, mà cái Impress Hotel đó nó phá rồi, nó đối diện với lại Palliser Square, không mà Palliser Hotel bây giờ nó đã phá rồi, nó xây cái building dầu hỏa bây giờ đó. Thành ra tụi tôi ở đó được mấy tuần, 1-2 tuần vậy đó. Thành ra tụi tôi mới xin đi ra ngoài, xin đi ở ngoài, đi ở cái apartment ở ngoài, rồi họ cũng kiếm cho đó. Có người thì ở hotel khác cả tháng,
tụi Cái tôi. cái căn nhà đầu tiên của bác là như thế nào? Cái căn đầu tiên của tôi đó là cái bachelor, họ mướn cho mình một cái bachelor nhỏ nhỏ vậy thôi, Bác ở một mình. ở một mình. Chung mấy người khác cũng cũng có những cái bachelor khác cũng ở chung cái building nhưng mà ở khác phòng. Đó. Xong rồi cái họ giúp mình đi mua quần áo, Yeah. đi chợ. Họ giúp mình đi mua quần áo, họ cho tiền mình mỗi một tuần. Tôi không nhớ bao nhiêu, tôi không nhớ bao nhiêu nhưng mà rẻ lắm. Chúng tôi đi mua đồ ăn một tuần lễ mà còn dư tiền đi xe bus, dư tiền mua thuốc hút. Đó, rất là rẻ, không có thiếu thốn gì đâu. Lúc đó họ có cho bác cơ hội để mà đi học tiếng Anh không? Có chị, họ cho tất cả những người mới qua đó, họ chỉ cho có chỗ đi học tiếng Anh. Tiếng Anh là cái building, cái trường tiếng Anh là AVC, nó gọi là AVC. Bây giờ nó ở dưới phố, cái trường, cái building đó bây giờ nó là college. Alberta Vocational College. Đúng rồi, bây giờ nó là college á. Thành ra tụi tôi đi học ở đó, cho tôi đi học ban đêm. Ban ngày tôi đi làm thì ban đêm tụi tôi lúc mà có việc làm rồi đó thì cũng vẫn đi học đó. Đó. Có người đi học nhưng mà riêng tôi thì đi học được tuần vậy đó. Tôi thấy không có khá hơn là tôi nghĩ. Đó, tôi không có đi nữa. Tại bác biết tiếng Anh rồi phải không? Tại vì mình cũng đã biết một phần nào rồi, nhưng mà mình muốn đi học để mà đi học làm sao mình học cái chỗ nào mà nó dạy mình học viết cho nó hay, cho nó đúng này kia nọ. Thì chỉ cái đó là chỉ có mình đi vô mấy cái trường chuyên môn mình học thôi. Nó nói như vậy, anh phải đi vô mấy cái trường chuyên môn anh học. Đó, thành ra tụi tôi, mà hơn nữa lúc đó mình không có khả năng để mình đi học. Mình nếu mà nói khả năng ở đây là tại vì mình đâu phải lo cho một mình. Tụi tôi tới đây là mục đích đó là muốn đi làm để kiếm tiền, để giúp cho bên nhà đang có biết là mình biết ở bên nhà bây giờ đang rất là khổ, không có công ăn việc làm đâu. Họ sống rất là cơ cực, không có cách nào để liên lạc về nhà được hết á. Cho nên mình biết rằng ở bên nhà khổ. Chính vì vậy mà chúng tôi mới xin đi qua Canada, là một nước neutral, không có, nó có liên hệ ngoại giao với Việt Nam, cho nên mình có thể liên lạc về nhà nó dễ hơn là ở Mỹ. Lúc đó nó không cho, Mỹ tuyệt đối không cho. Cho nên khi mà tụi tôi đặt chân tới Canada là cái việc đầu tiên ngày hôm sau là tụi tôi tìm cách cho bên nhà biết bằng cách đánh điện tín. Đó. Có nhận được không? Bên nhà được, nhận được. Đánh điện tín để bên nhà được biết, tức là biết mình còn sống, là mình đang, đó là đủ rồi. Đó. Chứ trước đây mình muốn mà mình không làm được. Rồi Cái việc đầu tiên là có ai giúp bác đi kiếm không? cái việc đầu tiên mình đâu có biết đâu chị. Mình đâu có biết chỗ nào, mình đâu có biết ai mướn hay gì đâu. Mà tại vì họ đi kiếm cho mình. Manpower, chính phủ, mấy người của chính phủ họ đi kiếm cho mình. Họ nhờ hãng xưởng, họ phone hãng xưởng kiếm. Mà cái tốt của họ là chúng tôi nhớ hoài cho đến chết. Cái tốt đó mình thấy cái người Tây phương ở đây mình phải học họ được nhiều lắm. Tốt của họ là họ kiếm cho mình được việc làm. Họ không có nói ồ anh đi chỗ này, anh tới đây anh làm nha, anh đi nha. Không. Cái bà Galang là cái bà đó, là tôi nói với chị hồi nãy là bà đã mất rồi đó. Bà rất là tốt. Cái ông Friesen cũng vậy. Bà đối với tụi tôi là cái bà Galang đó,
sáng sớm đó, 7 giờ mấy gần 8 giờ, bà tới bà gõ cửa phòng tụi tôi, gõ phòng từ đứa vậy đó. Tụi bay dậy đi làm, kêu đi làm, kêu tụi tôi dậy, xuống xe, chở tụi tôi đến nơi hãng, giao cho hãng, giới thiệu cho hãng, rồi bà mới đi về. Còn cho nên cái ơn của họ tôi nhớ hoài đến chết, không có quên, họ tốt lắm. Cho đến khi mà đi làm rồi thì họ giao mình cho hãng, cho chủ rồi, thì mình cũng yên tâm, thì chủ nó biểu mình làm gì thì mình làm đó thôi. Rồi mình đi về thì mình có thẻ xe bus rồi đó, mình có tiền, lúc đó đi xe bus có 25 xu à, chứ không phải bây giờ mấy đồng đâu, rất là rẻ. Cái việc đó là bác làm gì, cái hạng gì này? Cái lúc đó là labor, mình bất cứ công việc nào có là mình cứ nhận đi, mình làm, mình đâu có biết cái gì để mà mình đòi hỏi. Cho nên tôi làm trong cái hãng thép, thì mấy hãng thép là mấy cái hãng đó là nó đang mấy cái lưới thép để làm mấy cái floor của mấy cái building đó, thì tôi làm ở đó, cũng cùng một số anh em Việt Nam làm ở đó luôn. Đấy. Còn những người khác thì làm ở chỗ khác thì tôi không biết, nhưng mà họ cũng đã gửi để giới thiệu đi làm vậy đó. Bác làm ở đó được bao lâu? Tôi làm ở đó được 1-2 năm gì đó. Rồi sau thì mình đã quen rồi, mình biết rồi, thì mình nhìn chỗ khác thì mình thấy nó công việc nó nhàn hơn, công việc nó tốt hơn, lương nó trả khá hơn một chút, thì mình tự mình xin đi thôi, lúc đó là tự mình thôi. Yeah. Thì công việc thứ nhì là bác chuyển qua loại công việc gì ạ bác? Công việc thứ gì là công việc đó làm cho hãng nhiếp xe thôi đó. Cho đến cái ngày, cho đến sau này tôi làm cũng được một thời gian, được cũng 5-7 năm á, rồi mới xin đi học ban đêm, đi học thêm ban đêm cái cua 1 năm về điện tử. Thành ra tôi làm đi học được 1 năm thì mình được cái certificate rồi, thì mình ra mình xin mình làm cái nghề khác. Nghề gì ạ bác? Cái nghề sửa máy photocopy. Sửa máy photocopy thì vô đó học, mình cũng đâu có biết, nhưng mà vô đó họ dạy mình, tại mình có cái basic rồi, thì bắt đầu từ đó cho đến sau này retire thì mình cũng làm những cái nghề giống như vậy đó, nó relate với nhau đó. Cũng photocopy, máy in, nó cũng giống với nhau cho đến khi về hưu luôn. Yeah. Cái nghề này nó có bền vững không, kiếm việc có dễ không? Cũng dễ chị, không có khó khăn, tại vì mình có cái nghề, mình có cái kinh nghiệm, mình cũng quen công việc, mình quen cuộc sống ở đây rồi, cho nên cũng dễ. Bác ở đó khoảng mấy năm thì là bác mới cảm thấy là coi như là mình ổn định rồi, đây là quê hương mới của bác? Tôi nghĩ khoảng chừng 1-2 năm sau nó 1-2 năm, có thể 1 năm, có thể 1 năm đó. Tại lý do tôi nói với chị là nó đến sớm như vậy là mình không còn đường lựa chọn nào hết, không còn lựa chọn nữa, mình phải chấp nhận đây là quê hương của mình, đây là nhà của mình, dù mặc dù mình không có thích, mình không có thích đâu, mình chọn ở đây, mình làm việc ở đây, nhưng mà giờ phút nào mình cũng nghĩ đến quê hương của mình hết, mình cũng nghĩ đến quê nhà của mình cũng mong ước có một ngày nào đó mình được trở về, mình sống trên quê hương của mình. Rất là, mình không phải muốn là cuộc sống là vương giả hay thế nào, nhưng mà sống rất là bình thường, nhưng mà sống trên quê hương của mình, trên đất nước của mình, thở không khí trong lành của Việt Nam mình,
cứ mong hoài, mình đợi hoài, không biết cái ngày nào đó nó đến. Cho nên hiện tại bây giờ thì mình phải chấp nhận cái cuộc sống này, chấp nhận cái chỗ này là quê hương thứ hai của mình đi, để rồi một ngày nào đó mình có thể cái ước muốn, cái hy vọng của mình nó thành hiện thực. Mình biết là nó sẽ đến, nhưng mà không biết lúc nào thôi, biết rằng nó sẽ đến. Bác có đoàn tụ lại được với gia đình của bác không? Bác có bảo lãnh họ qua được không? Ô, thật ra khi mà định cư ở đây được rồi đó, là công việc đầu tiên đó là tôi có cái tư tưởng là phải lôi họ qua đây. Mình biết ở bên đó họ không có được. Thì chính vì vậy đó, tôi muốn đi học mà không dám. Tôi làm đơn đi học có trường xếp rồi, lúc ở trường nó đã nhận rồi mà tôi từ chối. Tiếc thật. Lý do là tại vì mình phải đi làm để mình có công việc làm để mình xin bảo trợ được. Mình không có việc làm, chính phủ không có cho mình bảo trợ, cho nên phải tiếp tục đi làm để trước là để có tiền nuôi sống mình, giúp đỡ bên nhà một phần, sau đó mình có một cái phương tiện để mình chính phủ nó thấy đó, nó cho mình bảo trợ người nhà qua. Thì tôi ở được 3 năm, tôi xin vô quốc tịch là ok, đúng theo luật của chính phủ. Khi mà vô quốc tịch rồi, tôi làm đơn tôi xin bảo trợ, tôi bảo trợ gia đình quá. Thì khoảng 1 năm hơn thì tôi bảo trợ thằng em nó vượt biên, nó chạy qua Miên, chạy qua Thái Lan, tôi bảo trợ nó qua đây. Sau đó tôi bảo trợ cả nhà qua. Lúc đó Canada nó về, nó cho ngoài cha mẹ ra, anh em, vợ con của họ, nó cho đi hết á. Nên tôi bảo trợ đi hết. Coi như là họ qua đây hết rồi. Một năm mấy sau là họ đoàn tụ với tôi bên này hết. Là năm 80 hả? 80, 81 Khoảng đó đó chị, khoảng đó. Bây giờ bác nhìn lại 40 năm hết, cái gì là cái trở ngại to nhất của bác mấy cái năm đầu tiên? Mấy cái năm đầu tiên đó, cái trở ngại chị muốn nói ở đây là trở ngại về vấn đề gì? Trong cái gì mà nó làm cho cản trở cái cuộc hội nhập, những cái khó khăn bác đã từng trải qua? Có thể là đối với tôi thì không, là tại vì mình đã có một trình độ, mình biết, mình đã biết tiếng Anh, mình đã biết một phần tiếng Pháp, thành ra mình hội nhập không có khó khăn, không có khó khăn gì hết. Cái cuộc sống của mình ở đây mình thấy cũng không có khó khăn. Mình chỉ thấy là không có được như mình muốn thôi, tại vì cái vận may của mình nó không có đến với mình. Thí dụ như mình muốn đi học thêm thì mình gặp cái trở ngại này, trở ngại kia, mình không có đi được, vậy thôi. Nhưng mà cuộc sống rất là bình thường, không có, tôi không thấy cái gì trở ngại hết. Nếu vậy thì là có cái gì mà nó giúp bác có cái tư tưởng như vậy, hay là nó giúp bác đối phó với lại những cái khó khăn? Cái đối khó, cái thiện chí, cái patient của mình á, mình nếu mà có cái điều gì, có cái gì nó hơi vướng vấp thì mình tự nhủ, mình tự
bảo mình qua được. Cái kiên nhẫn, cái lòng kiên nhẫn thì nó cũng giúp mình nhiều lắm, nó qua hết. Tôi thì tôi thấy không, như tôi nói với chị đó, tôi không có gặp khó khăn như gì cho lắm. Dạ. Và cảm tưởng của bác về cái đời sống của bác, cái cuộc sống mà bác đã thành lập ở Canada này là như thế nào? Cuộc sống của tôi thành lập ở Canada này thì tương đối là coi như thỏa mãn, theo như mình muốn. Mình không có một cái ước vọng cao sang. Mình không có muốn nhìn tới những cái gì mà mình không có với được, cái gì mà nó ngoài tầm tay mình, hay là nó kêu là cái gì, cái cái cao vọng hay sao đó mình không biết, nhưng mà mình không có nghĩ tới cái chuyện đó, nó xa vời mình, nó không có thực tế. Tôi nhìn những cái gì trên thực tế thì nó dễ cho mình thôi. Với bác nghĩ gì về cái phản ứng của Canada, cái phản ứng đối với cái khủng hoảng tị nạn? um, phải công tâm mà nói, chính phủ Canada cũng cũng khổ về vấn đề tị nạn chứ không phải không. Cái trường hợp của người Việt Nam của mình ngày xưa đó, năm 75 cho tới năm 80 là Canada đó, họ nhận rất là nhiều người Việt Nam tị nạn vô. Họ nhận một cách ào ạt chứ không phải không. Không phải đó là, theo tôi thì không phải đó là cái policy của họ đâu, một phần nhỏ thôi, nhưng mà cái lòng bác ái, cái lòng nhân, không phải của chính phủ nữa mà của người dân Canada nữa kìa. Họ đâu có phản đối đâu chị, thấy không? Cái người Việt Nam mình ngày xưa họ vô cái thời gian trước năm 80 mỗi một lần 5.000, 3.000 đó. Có mấy cái đợt sau là cả chục ngàn vô, mà tôi đâu có thấy người dân Canada nó phản đối đâu. Chị thấy không? Đâu có. Chính phủ làm thì họ cũng open arm, nhưng mà được cái là chính phủ Canada rất là open arm. Họ giàu có, nhưng mà họ không có phải ích kỷ. Người dân Canada họ cũng không phải là họ giàu có gì cho lắm, nhưng mà họ cũng sống được dư dả, nhưng mà họ không có ích kỷ, cho nên họ không có chống đối cái chương trình của chính phủ mà giúp cái người tị nạn của mình. Cho đến sau này cũng thế thôi. Mặc dầu mình biết rằng họ cũng khổ tâm, tại vì phải tốn tiền rất là nhiều, tốn kém rất là nhiều chi phí của quốc gia để lo cho dân tị nạn, nhất là những người như tụi tôi mà đến đây đầu tiên, rồi sau này nữa đó, cho đến sau này mình nhìn lại cái dân tị nạn Syria sau này đó, chính phủ cũng open arm, nhưng mà người dân thì họ cũng không có welcome cho lắm. Chỉ biết là tại vì một phần là có thể là họ cũng thấy được cái khó khăn, một phần vấn đề tôn giáo của người Syria, mà một phần đó thì cái kinh nghiệm mà chính phủ đã lo cho dân tị nạn từ hồi xưa tới đến bây giờ đó, cho nên phải, nếu mà nói gì không thể nào quên ơn được chính phủ Canada, mà cũng không thể nào quên ơn người dân Canada. Cái đó
thấy rõ, mình thấy rõ họ open arm, họ không có giống mấy nước khác mà nhiều khi họ kỳ thị, có thể là nhiều khi nó ra mặt đó, không? Nhiều Canada không phải là 100% là tôi nói vậy là ai cũng tốt hết, không? Cũng có một hai cá nhân thôi chứ không phải không có, cũng có nhưng mà một hai cá nhân nhỏ thôi. Dạ. Còn đa số rất là tốt, phải biết ơn họ. Bác có chia sẻ cái kinh nghiệm và à, à, cái kinh nghiệm của bác, kinh nghiệm chiến tranh và kinh nghiệm tị nạn và hội nhập ở Canada, bác có chia sẻ cái đó với người người Canada hay là với lại cái thế hệ sau này không? Có chị, có nhiều lắm, có thường lắm, ngay cả đến bây giờ cũng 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 có nữa. Tại vì gặp cái trường hợp mà mình nói chuyện với nhau đó thì mình cũng chia sẻ những cái quá khứ của mình, là trong cuộc chiến Việt Nam, giữa ý thức hệ với nhau, cộng sản và tự do. Rồi mình cũng nói chuyện với họ về cái kinh nghiệm cuộc sống ở đây đó. Mình cũng trao đổi với họ về những cái kinh nghiệm, những công việc làm. Với ai, với lại những người đồng hương hay là những người Canada hay là Vâng, những người có, với những người đồng hương của mình, có những người đồng hương của mình sau này họ đến đây. Đối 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 với tụi tôi là những người sau này họ đến đây, họ không có biết, họ không có kinh nghiệm giống mình ngày xưa, cho nên tôi nói những cái đó cho họ biết. Giống như là bà con dòng họ mình hay bạn bè của mình đến đây sau này hoặc là qua đi chơi thì mình cũng nói cho họ biết những kinh nghiệm của mình đối với vậy. Mà đối với dân Canadian ở đây thì dĩ nhiên là mình gặp họ hàng ngày, mình gặp họ trong sở làm, trong công việc làm của mình, hay là trong những cái buổi mà văn nghệ giao tiếp với nhau thì cũng trao đổi với nhau vậy, cũng có chị. cái thế hệ sau này có thể học hỏi được cái gì từ cái kinh nghiệm của bác và cái kinh nghiệm của nước Canada trong qua cái chương trình tị nạn này? Cái thế hệ sau này á, tôi thấy giống như thế hệ sau này là con cháu của mình, họ nhìn ngay cả bây giờ đó thì mấy đứa đó như con cháu của mình á, nó không có kinh nghiệm đó, nhưng mà mình cũng thường nói chuyện với nó những cái quá khứ, những cái những cái những cái khổ của mình trên đường mình vượt biên, trên đường mình đi tới đây, mình lập nghiệp, rồi mình sống như thế nào, đến ngày hôm nay mình được như thế này, con cháu được như thế này, là do ở đâu đó, do như thế nào. Cuộc sống của mình nhìn mình thấy mình biết thì mình cũng phải nhớ, mình phải nhớ lại, mình phải biết ơn, mình phải làm sao mà có thể giúp được những cái người sau này giống mình đó. Mình phải đối với họ giống như là lúc trước người Canadian hay là chính phủ Canadian đối với mình, đối với cha mẹ mình, cho nên ngày giờ phút này mình mới được như thế này. Bác có muốn nói cái gì khác nữa không ạ? Sau cùng thì chắc không chị, hết rồi, nhưng mà như đã nói với chị đó là cảm ơn chị, cảm ơn toán thu hình của chị, cảm ơn đại học Fullerton đã có cái chương trình rất là đặc biệt này để cho cái người dân, để cho tụi tôi có thể nói lên cái tiếng nói của mình, cái cảm nghĩ của mình. Mà cái điều như đã nói với chị hồi nãy á, là nếu không có chính phủ Canada, nếu không có cái lòng tốt của cái người dân Canada thì chúng tôi
giờ này không có ngồi đây. Tụi cháu cảm ơn Cảm bác ơn đã chị. tham gia cái Dạ. dự án của tụi Cảm ơn chị.